9 cộng 1 cộng 1 cộng 2 bằng 4. Chính xác. Và tiếp theo nào, 5 trừ 5 cộng 2 cộng 8 cộng 5 trừ 5 cộng 6 bằng 16. Đúng rồi. Và tiếp theo bắt đầu, 1 cộng 1 cộng 2 cộng 6 cộng 5 trừ 5 cộng 9 bằng 19. Đúng rồi. Và tiếp theo nào, 4 trừ 2 cộng 2 cộng 6 cộng 5 trừ 5 cộng 8 trừ 8 cộng 7 cộng 1 bằng 18. Đúng rồi, câu tiếp theo bắt đầu nhanh hơn. 2 cộng 2 cộng 5 trừ 9 cộng 1 cộng 1 cộng 2 cộng 6 bằng 10. Đúng rồi, câu tiếp theo nào, 5 trừ 5 cộng 2 cộng 2 cộng 3 trừ 3 trừ 4 cộng 1 cộng 9 bằng 10. Đúng rồi, câu tiếp theo nha con, nhanh hơn nha. Ở đầu cho cô bắt đầu, 5 trừ 5 cộng 2 cộng 2 cộng 6 cộng 5 trừ 5 cộng 2 cộng 1 bằng 13. Đúng rồi, nhanh hơn nữa, bắt đầu, 4 trừ 4 cộng 2 cộng 2 cộng 6 cộng 5 trừ 5 cộng 2 cộng 1 cộng 1 bằng 14. Rồi, một câu cuối cùng nha con, bắt đầu, 7 trừ 5 trừ 2 cộng 2 cộng 2 cộng 5 trừ 9